Không khí ngập tràn sự vui vẻ, đột nhiên từ trên cao một vật thể lạ rơi bộp xuống đất. Tiếng ai đó hét thất thanh, tiếng người huyên náo ồn ào. Trên sân khấu một thân người từ từ ngã xuống, dòng máu đỏ tươi nhiễu xuống tấm thảm màu trắng trông thật chói mắt. Xin kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Chúc cả nhà có một ngày bình an và vui khỏe. Trân trọng giới thiệu đến mọi người phần 7 câu chuyện Lấy chồng giàu của tác giả Phạm Hương Lan. Trước khi mất hoàn toàn ý thức, tôi mơ màng cảm nhận được tiếng ai kia hét lớn. Trên gương mặt tràn đầy sự lo lắng. Liên, Liên! Lúc tôi tỉnh dậy, trời cũng là buổi sáng ngày hôm sau. Mùi thuốc khử trùng xốc vào mũi khiến tôi hơi khó chịu. Khẽ chau mày đưa mắt nhìn xung quanh. Phòng được sơn trắng, trong phòng có 2 giường nhỏ. Không sai, đây chính là trạm y tế. Lạch cạch. Từ trong phòng vệ sinh, Lượng bước ra. Cậu tỉnh rồi à? Cuối cùng thì cậu cũng đã tỉnh. Lượng ôm chầm lấy tôi. Cậu thấy sao rồi? Có đau không? Có chỗ nào khó chịu không? Mình không có chi. Để mình đi gọi bác sĩ nhé. Vài phút sau đó, Lượng cùng bác sĩ xuất hiện trước cửa phòng bệnh. Bác sĩ khám cho tôi xong liền dặn dò vết thương của tôi tuy không còn nguy hiểm, nhưng vẫn cần theo dõi để ý. Nếu thấy cơ thể có vấn đề gì thì phải nói ngay, tránh để lại di chứng về sau. Một lát sau, bác sĩ cùng y tá rời đi. Trong phòng lúc này chỉ còn lại 2 người chúng tôi. Cậu nghỉ ngơi đi, mình ra ngoài mua chút đồ ăn sáng. Tôi sửng sốt nhìn Lượng. Thái độ của Lượng đối với tôi hòa nhã hơn hẳn. Cứ tưởng mình nghe nhầm, tôi bèn hỏi lại. Cậu vừa nói chí? Cậu nghỉ ngơi đi, mình đi mua cháo đây. Lượng cười lấy tay xoa xoa đầu tôi. Nghỉ ngơi lát đi. Tôi ngây ngất, cứ nhìn mãi ra ngoài cửa. Mãi đến khi Vi bước vào, tôi mới giật mình hỏi. Vi, thật may là chị không sao, chúc mừng chị. Chị cảm ơn em. Chị không cần cảm ơn tôi không ở lại đây lâu đâu. Có vài lời muốn nói với chị. Trước đây nói thật là tôi rất ghét chị. Chị biết không, dù chị vô tình hay cố ý làm tổn thương anh Lượng, anh ấy vẫn yêu chị, vẫn từ nguyện bỏ tất cả vì chị. Lần này coi như tôi đã nhìn rõ chị. Tối, Vi xoay người bước ra. Trước khi ra khỏi cửa, Vi đứng lại, quay lưng về phía tôi nói. Nếu cô mà còn làm tổn thương anh Lượng thêm một lần nào nữa thì đừng trách sao tôi vô tình. Vi đi rồi, tôi ngồi dựa vào thành giường trầm ngâm suy nghĩ những lời Vi nói. Nhưng rồi suy nghĩ ấy rất nhanh, liền bị gạt bỏ sang một bên. Này, cậu làm gì mà thẫn thờ vậy? Mau ăn cháo đi cho nóng. Lượng múc cháo từ cặp lòng ra. Tôi đưa tay định nhận lấy. Lượng không đưa mà ngồi xuống chiếc ghế kê ngay cạnh giường, múc mấy thìa cháo, thổi vài cái rồi đưa lên miệng tôi. Tôi ngơ ngẩn nhìn Lượng, đầu óc như bùng nổ. Sao vậy? Có chỗ nào không khỏe à? Không, chỉ là tự dưng mình thấy đối xử tốt nên cậu có chút không quen đúng không? Lượng nói. Tôi ngập ngừng nhìn cậu rồi gật đầu. Thì bởi vì cậu vừa mới cứu mình một mạng đó thôi. Chúng ta coi như hòa đi, sau này chứ như trước kia là được. Ăn đi rồi chúng ta nói chuyện. Suốt một ngày chưa ăn uống, bát cháo nhỏ kia nhanh chóng tôi chén sạch. Đặt bát cháo lên bàn, Lượng kéo ghế ngồi xuống, chẳng nói lấy một lời. Đột nhiên cốc nhẹ lên trán tôi trách. Cậu đó, anh hùng cái gì chứ, có biết nguy hiểm lắm không? Chút nữa là trúng chỗ hiểm mất mạng luôn rồi đó.
Lần sau không được liều mạng như thế nữa, có hy sinh cũng là mình hy sinh, chỉ cần cậu bình an là được rồi. Này, mình nói cậu có nghe rõ không? Sao mặt đần độn thế kia? Mặt mình đần độn á? Mình đáng nghi đã định lục tẩm biển rơi. Có phải đấy là một sự trùng hợp không? Trùng hợp thôi. Mai cho người điều tra rồi. Lỗi có nhân viên lúc treo lên không kiểm tra. Chỉ là làm qua loa một lát rồi treo lên. Thật sự là vô tình á. Rửa cậu không thấy việc này liên kết với mấy sự việc kỳ lạ lúc trước. Có gì đó sao? Vô tình thôi, cậu đừng nghĩ nhiều nữa. Lượng đã nói vậy, tôi cũng chẳng nói gì được nữa, thầm nghĩ bản thân chắc bị dọa sợ mà lá gan cũng nhỏ đi. Tôi nằm viện 1 tuần thì được xuất viện về nhà. Trong mấy ngày ở viện, thỉnh thoảng Lượng cũng dùng xe đón bác Thủy và cu Bon lên chơi với tôi. Trở về nhà lần này, thái độ của mọi người đối với tôi cũng không còn gay gắt như trước. Mai và Vi không kiếm cớ gây khó khăn cho tôi nữa. Thậm chí khi Lượng bảo tôi ngồi ăn cơm chung cùng họ, cả hai cũng không có ý kiến gì. Mỗi ngày cứ thế trôi qua, cho đến một ngày, hôm đó Lượng, Mai và Vi có việc phải lên thành phố. Công việc trong xưởng cũng kết thúc sớm hơn ngày thường. Thu dọn đồ đạc, tôi mang tâm trạng vui vẻ trở về nhà với con. Bình thường vào lúc tầm chiều, bác Thủy hay đưa cu Bon ra cổng chờ tôi. Nhưng hôm nay sao không thấy bác đâu, tôi nghĩ chắc do mình về sớm quá. Về phòng cũng không thấy bác Thủy đâu. Tôi ra ngoài hỏi vài ba người làm trong nhà, nhưng đều nhận được câu trả lời là không biết. Tìm khắp nhà cũng không thấy bác và cu Bon đâu. Tôi lo lắng tìm anh Nam nhờ giúp đỡ. Anh Nam là trợ thủ đắc lực của Lượng. Lần này 3 người chủ chốt đều đi hết, nên Lượng để anh Nam ở lại, nếu không may xảy ra chuyện gì còn có người giải quyết. Anh Nam nghe tôi nói, liền tập trung mọi người trong nhà lại bảo chúng tôi chia nhau ra tìm. Có người nói, chắc bác Thủy cho cu Bon đi đâu chơi thôi, tí nữa là về ngay. Tìm gì mà tìm, người lớn chứ có phải trẻ con đâu. Chúng tôi còn bao nhiêu việc phải làm đây. Đúng đấy, vài người hưởng ứng. Đừng tưởng được cậu chủ quý trọng một chút liền ra vẻ, có chuyện cỏn con vậy mà cũng làm ầm lên. Từ ngày chúng tôi làm lành, thái độ của Lượng đối với tôi cũng ân cần hơn. Trong nhà một vài người thân thiết với tôi trước đây liền trở mặt nói xấu tôi sau lưng. Mỗi khi nhìn thấy tôi đi một mình, đều tìm cách móc mỉa hay tỏ thái độ khinh bỉ, coi thường người khác. Thôi được rồi, ai làm xong việc rồi có thể phụ giúp Liên tìm một tay xem sao. Ai có việc thì về làm tiếp, anh Nam nói. Ngoài vài người ghen ăn tức ở kia ra, hầu hết mọi người trong nhà đều đồng ý giúp tôi một tay. Chúng tôi chia nhau ra tìm hết một lượt cũng không thấy bác Thủy đâu. Hay là chị Thủy bế thằng bé ra ngoài mua đồ? Không đâu ạ. Cháu có hỏi anh Trung người vừa cộng rồi. Anh ý bảo hôm nay không thấy bác Thủy ra ngoài. Sao có thể được? Chúng ta đã tìm hết nhà rồi mà. Chợt tiếng trẻ con khóc xa xa vọng lại. Đó là tiếng khóc của cu Bon. Tiếng thằng bé khóc thét vang vọng cả không gian. Mọi người vội vàng chạy tới nơi tiếng khóc phát ra. Trong lúc chạy vội, tôi vô tình vấp ngã lăn nhào ra đất. Mặc kệ cơn đau rát từ đầu gối truyền đến, tôi chạy một mạch theo tiếng khóc. Chúng tôi dừng chân trước nhà kho cũ kỹ ở phía tây. Nhà kho này trước đây dùng để chứa rượu, sau vì quy hoạch xây dựng gì đó, nên tạm thời khu đất phía tây bị bỏ trống. Xung quanh được rào kín lại, nhà kho cũng không có ai qua lại. Bác Thùy, cu Bon ơi, bác Thùy ơi. Không có tiếng trả lời. Chúng tôi chia nhau ra tìm cách vượt qua rào. Có người thắc mắc, sao bác Thủy lại ôm cu Bon tới đây nhỉ?
Đúng đó, chỗ này mình vào còn khó. Không hiểu chị Thủy nghĩ gì mà bế cú Bon vào đây. Mặc kệ mọi người nói chuyện, tôi và anh Nam không nói, chỉ tập trung tìm cách vào. Tiếng con khóc mỗi lúc một lớn, càng lúc càng tha thiết, khiến lòng tôi nóng như lửa đốt. Tôi thầm trách bác Thủy làm gì vậy không biết, để thằng bé khóc dữ đến vậy mà không thèm dỗ, thật là bực mình quá đi. Cơn bực tức xâm chiếm lý trí, tôi tức giận hét lớn lên. Bác Thủy, cú Bon. Tiếng ai đó chợt hét lên. Thấy rồi, chỗ này có lối vào. Như người chết đuối vớ được phao cứu sinh, tôi vội chạy một mạch qua lối nhỏ đi vào bên trong. Mọi người cũng lần lượt đi vào. Tiếng con khóc vang dội trong nhà kho. Tiến vào trong, nhà kho được bao trùm bởi một mùi ẩm mốc, mùi phân chuột xộc thẳng vào mũi. Chạy đến chỗ con khóc, cu Bon và bác Thủy đang nằm sõng xoài trên nền đất bẩn thỉu. Tôi vội ôm con vào lòng dỗ dành. Cu Bon ngoan, con ngoan, mẹ thương. Mãi chú ý đến con, tôi không hề biết rằng người dưới đất kia đang nằm yên không nhúc nhích. Mãi đến khi anh Nam tiến vào hét lớn, tôi mới hoảng sợ nhìn thấy chiếc áo trắng ngày nào nay đã chuyển thành màu đỏ tươi, màu đỏ của máu. Giết người rồi. Chết người, có người chết. Tiếng người la hét thất thanh. Tôi sững sờ, tim đập liên hồi, hai chân run run như muốn khuỵu xuống, miệng lắp bắp không nói nên lời. Khoảng chừng 1 tiếng sau, công an đã có mặt tại hiện trường. Lượng, Mai, Vi sau khi nhận được tin liền tức tốc trở về. Chúng tôi được công an đưa vào phòng tra hỏi, từng người một đều được tra xét kỹ lưỡng. Khám xét hiện trường cũng như sau khi tra hỏi, các đồng chí công an dặn dò anh Nam vài việc gì đó rồi rời đi. Ngay trong đêm, Lượng, Vi, Mai cũng trở về. Tình hình đại khái Lượng đã được anh Nam báo qua điện thoại. Về đến nhà không kịp nghỉ ngơi, cả ba liền lập tức đi đến đồn công an. Tôi cũng không rõ họ đã nói những gì, chỉ biết khi trở về, mặt mũi ai nấy đều bơ phờ, lộ rõ vẻ mệt mỏi. Xuống xe, cả ba đi thẳng về phòng đóng sập cửa lại, dặn dò không cho ai được phép vào quấy rầy. Đến trưa, Mai và Vi đã rời khỏi phòng. Duy chỉ còn cánh cửa phòng Lượng vẫn đóng im ỉm. Nhìn cậu ấy cả một ngày không ăn, không uống. Tôi lo lắng bế con đi, cứ đi lại, chốc lại, lén nhìn xem cánh cửa kia có mở ra không. Cánh cửa cứ đóng kín mãi cho đến khi 3 người công an đến nhà, Lượng mới mở cửa tiếp đãi họ. 4 người trò chuyện một hồi trong phòng. Lúc trở ra, sắc mặt Lượng vô cùng tệ. Tiễn 3 vị công an ra khỏi cổng, Lượng quay sang phía tôi nói, cậu vào đây với mình một lát. Sau chuyện của bác Thủy, mọi người ai cũng bận rộn hơn hẳn. Cu Bon không có ai trông, vì vậy tôi đành phải nghỉ việc để ở nhà tạm thời trông con. Bây giờ cũng không ngoại lệ, dù biết là không tiện nhưng cũng hết cách, tôi đành bế cả con vào phòng. Ngồi đi. Lượng đi ra đóng cửa lại giúp tôi. Nhìn thái độ nghiêm túc, bộ dạng trầm tĩnh của cậu ấy, tự nhiên tôi thấy hơi lo. Hoa tai của cậu đâu rồi? Ban sáng mình đánh rơi mật một chiếc nên tháo ra luôn rồi. Tôi nhìn Lượng, không hiểu tại sao trong lúc này cậu ấy lại hỏi chuyện hoa tai. Lúc bác Thủy mất, trong tay có nắm chặt một chiếc hoa tai. Hoa tái? Rồi chợt nhiên như hiểu ra gì đó. Tôi lắp bắp, không phải chứ. Mình đã xem qua rồi, đúng là chiếc hoa tai mình đã tặng cậu hôm trước. Công an có lẽ sớm điều tra ra cậu thôi. Rửa là sao? Mình không có làm. Mình biết, chỉ có điều đồ của cậu ở ngay hiện trường chắc chắn sẽ khó tránh khỏi liên quan. Mình chỉ sợ có người cố ý gài bẫy cậu. Không lẽ là hiểu, không có khả năng này.
Bởi vì nơi này tuy không canh giữ nghiêm ngặt, nhưng lúc nào cũng có người ra người vào. Nếu người ngoài đột nhập vào, cho dù không bị phát hiện cũng không thể dẫn bác Thủy đi một đoạn xa như vậy rồi mới giết được. Đi như vậy chắc chắn sẽ có người nhìn thấy, chưa kể là làm sao bác Thủy có thể tình nguyện đi theo người lạ xa như vậy chứ. Lường ơi, ngoài hẳn ra thật sự mình không nghi ái khác. Chuyện này thật là khó giải quyết, có lẽ cậu sẽ phải lên đồn công an một chuyến đó. Cậu đừng có dọa Minh. Mình nói thật đó, chỉ là điều tra thông thường thôi, cậu cứ phối hợp với bên công an là xong. Có điều cậu phải thành thật. Công an họ có đánh lừa hay tra hỏi sao cũng không được thay đổi lời khai. Cẩn thận, không rơi vào bẫy đó. Yên tâm đi, mình không làm thì mình không có chi phải sợ. Công an họ cũng chỉ là điều tra sự thật, trả lại công bằng cho bác Thủy thôi. Không có việc gì nữa, mình ra ngoài trước đây. Những lời Lượng nói cứ quanh quẩn trong đầu tôi. Dù bản thân không làm gì có lỗi, nhưng trong thâm tâm tôi vẫn dấy lên một nỗi sợ hãi mơ hồ. Đêm ấy tôi nằm mơ thấy bác Thủy mặc bộ đồ trắng thấm đẫm máu, hai tay nhúm đầy máu đưa về phía trước, miệng thều thào gì đó. Rồi bất chợt khuôn mặt nhợt nhạt, đôi tay đầy máu của bác bất thình lình áp sát mặt tôi. Máu chảy long tong xuống khiến tôi sợ hãi hét lớn, bật dậy khỏi cơn mơ. Tôi ngồi trên giường, cả người run rẩy, tay chân lạnh toát, mồ hôi túa ra ướt đẫm trán. Hình ảnh đó cứ ám ảnh tôi mãi, khiến tôi không dám nhắm mắt mà đi vào giấc ngủ, rồi đành thức luôn đến sáng. Ngày hôm sau, vừa bế con trong lòng, tôi vừa lo sợ, thỉnh thoảng lại ngóng ngóng xem bên ngoài có động tĩnh gì không. Quả nhiên, không ngoài dự đoán của Lượng, buổi chiều hôm ấy, công an một lần nữa lại triệu tập tôi lên đồn. Lúc công an đến, Lượng cũng có nhà, cậu ấy và Vi cùng tôi lên đồn luôn. Trên đồn công an, tôi được đưa vào một phòng kín. Trong phòng có một chiếc bàn và hai cái ghế. Tôi im lặng ngồi vào ghế theo sự chỉ dẫn của anh công an. Sắp xếp chỗ ngồi cho tôi xong, anh công an liền rời đi. Tôi ngồi khoảng độ 4-5 phút gì đó thì một đồng chí khác tiến vào. Tôi không nhớ rõ đồng chí công an đã hỏi những gì, chỉ nhớ được vài câu trọng điểm như: chiếc bông tai này là của cô à? Dạ. Chúng tôi tìm thấy chiếc bông tai này tại hiện trường vụ án. Nó được nạn nhân nắm chặt trong tay. Cô có giải thích gì về chuyện này? Tôi không biết lý do sao chìa khóa tai này lại xuất hiện trong tay bác Thủy. Sáng hôm qua, lúc đến xưởng tôi mới phát hiện ra hoa tai bị rối mất một bên. Tôi nghĩ có lẽ bác Thủy nhìn thấy nên lườm lên để trả lại tôi. Gần hiện trường, chúng tôi còn tìm được con dao được cho là hung khí gây án. Trên đó có dấu vân tay của cô. Vậy cô giải thích sao? Dấu vân tay của tôi không còn nhớ rõ mình đã trả lời những gì. Tuy không làm gì sai, nhưng mỗi lời nói, hành động của người công an kia đều làm trong đầu tôi choáng váng. Đầu óc tôi cứ đơ ra, trả lời cũng không kịp nghĩ. Cuối cùng sau một hồi thẩm tra, tôi cũng được thả ra. Cậu không sao chứ? Không sao, tôi đờ đẫn trả lời. Không sao, sắp vào tù rồi mà còn không sao. Giọng Vi mang theo sự bực tức. Ví, em nói chi rửa? Em nói sai à, bằng chứng vật chứng rõ ràng như vậy, cô ta ngay cả chứng cớ ngoại phạm cũng không có. Trả lời thì không đâu vào đâu, những điều có lợi cho mình thì không kể ra, cứ kể toàn những cái thứ có hại không. Giận chị ta cũng như không, bực hết chỗ nói. Được rồi, lên xe đi. Vài ngày sau, công an lại một lần nữa đến nhà trực tiếp dùng lệnh bắt giữ tôi đưa đi. Lúc đó tôi hoảng lắm, sợ hãi đến tột độ, không biết làm gì khác ngoài la hét, cầu mong người ta thương tình mà tha cho. Không, tôi không có làm mô. Không phải tôi. Làm ơn, tha cho em. Không phải em làm mà. Tha cho em đi, em không muốn xa con em. Xin lỗi cô, chúng tôi chỉ làm theo lệnh của cấp trên, mong cô hợp tác. Không, tôi không đi, tôi phải ở lại với con. Con ơi, con của mẹ.
giữ cô ta lại. Thả tôi ra, mấy ngươi thả tôi ra, tôi không có giết ngươi, các ngươi dựa vào đâu mà bắt tôi. Thả tôi ra lù khốn. Dẫn đi. Tôi cố vùng vẫy, dùng chút sức lực cuối cùng nhưng vô ích. Mấy người công an lôi tôi ra đến cổng thì gặp Lượng và Vi. Mai từ trên xe ô tô bước xuống. Thấy Lượng, tôi như nhìn thấy chiếc phao cứu sinh của đời mình. Trong lòng vui sướng tột độ, tôi hét lớn: Lượng ơi cụ Minh! Lượng thoáng đơ người đi vài giây, rồi rất nhanh sau đó liền chạy đến chỗ tôi. Liên sao vậy? Cụ Minh, Minh không muộn vào tù. Cụ Minh, tôi vùng vẫy, cố gắng thoát ra khỏi hai người công an bên cạnh. Lượng cùng người công an nọ ra một góc nói chuyện. Không rõ họ đã nói những gì, chỉ biết rằng khi trở về, thái độ của người công an kia đối với tôi cũng nhẹ nhàng hơn. Lượng nhìn tôi, ánh mắt đầy kiên định, giọng nói chắc nịch trấn an. Không sao, cậu cứ đi theo họ đi. Bên công an chỉ nghi ngờ thôi, chưa có kết án, mình sẽ nhanh chóng đưa cậu ra. Cậu nói thật chứ? Mình đã nói dối với cậu bao giờ đâu. Tin mình đi. Nghe Lượng nói, tôi cũng an tâm phần nào. Cậu ở lại, cậu giúp Minh chăm sóc cu Bon. Yên tâm đi, mình nhất định sẽ chăm sóc tốt cho thằng bé. Khi tôi được người công an áp giải lên xe, chợt nghe thấy tiếng ồn ào từ phía sau truyền lại. Thằng chó kia, mày đây rồi. Mau giao con trai tao ra đây. Lại là giọng của Hiếu. Tôi vội vàng ngoảnh lại, quả nhiên là hắn. Sao hắn lại có thể xuất hiện ở đây? Tên khốn đó hắn định làm gì? Con trai của tôi. Thằng kia, mau trả con cho tao. Trả con. Đám người phía sau đồng loạt hô. Các người làm cái gì vậy? Còn không mau cút đi, tôi đánh cho què chân chúng mày hết bây giờ. Tiếng Mai the thé quát. Mau giao thằng bé ra đây. Mẹ nó là tội phạm, nhà tôi không thể để thằng bé sống với mấy người được. Đi thôi. Tiếng tranh cãi ngày một xa. Trên xe tôi run sợ, hai tay nắm chặt lấy nhau, trong lòng không ngừng cầu nguyện, cầu mong Lượng có thể bảo vệ tốt cho cu Bon. Ngày hôm sau, Lượng vào thăm tôi. Cậu khỏe chứ? Cu Bon sao rồi? Bon ho cọ lâm chí thằng bé không? Thằng bé không sao, thằng bé đang ở nhà rất an toàn. Tôi nắm lấy tay Lượng. Mình cảm ơn cậu nhiều lắm. Chờ mình nhất định sẽ đưa cậu ra. Lượng dặn dò tôi vài câu, nhắc nhở tôi giữ gìn sức khỏe rồi ra về. Những ngày sau đó, Lượng không đến thăm tôi thêm một lần nào nữa. Tôi cứ ngỡ cậu bận chạy ngược chạy xuôi giúp tôi ra tù, nhưng có lẽ tôi đã nhầm. Vào một buổi sáng, Vũ Tuyết Liên, có người đến thăm cô. Tôi cứ nghĩ người đó là Lượng. Tâm trạng u buồn mấy hôm nay ngay lập tức vui vẻ hẳn lên. Nhưng không, người ngồi ngoài ghế kia khiến tâm trạng tôi lập tức trùng xuống như quả bóng xì hơi. Là Mai. Chị thất vọng lắm phải không? Không cọ, chị hơi bất ngờ. Thôi, chị không phải giả bộ, nhìn cái mặt chị nó giả tạo lắm. Trông thấy gớm, tôi cũng không vòng vo nhiều, chỉ muốn thay mặt anh Lượng thông báo cho chị một tiếng. Ngày mai anh Lượng đám cưới với chị với Vi. Dù chị ngồi tù, cũng mong chị sẽ chúc phúc cho anh ấy. Đám cưới? Phải, đám cưới. Từ nay anh ấy đã là người có vợ rồi, mong chị đừng có phiền đến anh Lượng nữa. Cu Bon có một người mẹ tồi tệ, một người mẹ tội phạm như chị. Vậy tôi phải làm sao đây? Chị cứ yên tâm ngồi tù. Con trai chị tôi sẽ giúp chị gửi trả lại nhà họ Dương. Ha ha ha. Mai nói với tôi vài câu nữa rồi ra về. Tôi đỡ đần đi về phòng. Ngày cậu cưới, nơi cậu tràn ngập trong ánh nắng. Ngày cậu cưới, bóng tối bao trùm khắp nơi tôi. Phần 7 của câu chuyện Lấy chồng giàu xin được phép tạm dừng ở đây. Hẹn gặp lại cả nhà vào phần 8 lúc 5:30 sáng ngày mai. Xin chào.